Hoàng thượng, 朕的这个事 thằng cháu trai ngốc nghếch của trẫm 今日叫 hôm nay triệu nó vào cung. 本来想 Vốn dĩ định khuyên nó là rời đường huyết tiểu điếu, 也赵学 làm 习， liễu quân tâm của Diệp Chiêu. 小子 Kết cục tên tiểu tử này 跑得比 chạy 狗 còn 子 nhanh hơn cả thỏ. 皇上， Hoàng thượng, 郡王姐 Phật 姐 lưu là còn gì thương anh thử cái này cái